Ngon không? Mình xin chào cả nhà nha. Bố đang nằm uống sữa nghỉ trưa cả nhà. Ngon. Bố uống sữa nhìn thấy này dễ thương đây nè. Uống đi, nằm phát uống quá hả? Dưa cái tay mi, dưa tay mì luôn hả bố? Dạ. Dừa sướng chưa? Uống nào rồi ngủ nha. Dựa ngửa kia. Uống cái bụng mà. Vừa uống đi. Này ngầu dừa lên chân mình. Dừa lên chân mình. Gì đó. Sướng nha. Uống đi. Thấy chưa? Okay. Mình thấy là bón nhiều. Phê hả? Nó xay sữa luôn hả bác? Bác ơi, bác ơi, bác ơi. Bác ơi, bác à. Bác ơi, bác à. Bác lì nhất nè. Đúng không bác? Bác ơi, bác à. Bác lì nhất nè. Mình chơi người thương mình thương
quá trời ạ. Đưa cho mẹ. Rồi đưa bình cho mẹ nha, bớt giỏi nha, giỏi. Bớt giỏi, đưa bình cho mẹ cất đi. Đưa bình mẹ nha. Rồi anh xuống đây, anh xuống. Giỏi quá. Ngủ nha. Mình uống nào, giờ mình ngủ nha. Ngủ nha. Ngủ đi con. Vậy con mình ngủ trưa nha. Con ngủ đi. Ngủ đi con. Rửa gì vậy? Ui cái tàn nhang. Ô cái tàn nhang chứ không phải cái gì dính đâu, con rửa đâu.